Cam kết là khi bạn cống hiến hết mình vì một lý tưởng, là khi bạn toàn tâm toàn ý với một niềm tin và bạn hứa sẽ sống chung với nó đến cùng, là khi bạn hạ quyết tâm sẽ thực hiện cho bằng được một điều gì đấy. Trong năm 2019, tôi đã đặt ra 3 cam kết với chính bản thân để thay đổi chiều hướng cuộc sống. And it's an open door, and off my line of sight once more. Out of love, it'll all be fine this time. Out of love, 'cause you always seem so kind. Out of love, it'll all be fine this time. Out of love. Cam kết đầu tiên của tôi là phải sắp xếp lại những ưu tiên trong cuộc đời. Phải sống cuộc sống của chính mình thay vì vùi đầu vào công việc, sự nghiệp. Cuộc đời quá ngắn mọi người ạ. Qua khủng hoảng tuổi thanh niên ấy, thì tôi mới nhận ra một điều là mình cần phải thay đổi góc nhìn, thay đổi cách suy nghĩ, theo đuổi những cái nguyên tắc mới và từ đó sắp xếp lại những ưu tiên trong công việc cũng như là trong cuộc sống. Chúng ta ngưng học hỏi khi chúng ta quá thoải mái với những gì mình đang có. Vì thế, cam kết thứ hai của tôi là vượt qua giới hạn của bản thân, đối diện với nỗi sợ và đừng để rủi ro làm chùn bước. Sau này, khi chúng ta hồi tưởng về cuộc đời, điều chúng ta nhớ nhất chắc hẳn không phải là những cái công việc thường nhật hàng ngày đúng không? Mà là những cái khoảnh khắc mà mình đã làm một điều gì ấy khác biệt. Cuộc đời suy cho cùng cũng là những cái trải nghiệm của những lăng kính khác nhau. Và cam kết cuối cùng, và cũng là quyết tâm lớn nhất của tôi, chính là cam kết trong tình yêu. Để chấp nhận những sự khác biệt và trân quý những nét đồng điệu, toàn tâm, toàn ý cùng em đi đến tận cùng. Bởi chính em là người mang đến sự cân bằng trong cuộc đời anh.